Hello các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Eddie Cương Nguyễn. Mong muốn của tôi là chia sẻ kiến thức và mang lại giá trị cho mọi người. Ngày hôm nay Cương sẽ tiếp tục với một món gà nữa, đó chính là món gà teriyaki. Gà teriyaki là một trong những món mà rất là quen thuộc với nhiều bạn tín đồ ẩm thực Nhật. Khi mà vào nhà hàng Nhật thì thông thường là các bạn sẽ order cái món gà teriyaki này rất là nhiều. Thì hôm nay để mà đáp ứng lại cái yêu cầu của nhiều bạn đã inbox cho Cương là làm hướng dẫn món gà teriyaki này, thì đây ngày hôm nay Cương sẽ hướng dẫn cho các bạn món gà teriyaki dễ làm nhất mà các bạn có thể tự làm ở nhà luôn ha, mà hương vị không hề thay đổi. Ok ha, nào chúng ta xem nguyên liệu hôm nay có gì nha. Thứ nhất là mình sẽ có gà đùi phi lê. Các bạn nhớ xài phần đùi này nha, tại vì nó sẽ mọng nước hơn là phần ức. Cương thật sự là không thích ức gà tí nào bởi vì nó rất là khô, và nhiều bạn chắc cũng có cùng suy nghĩ với Cương. Thì nguyên liệu nữa thì chúng ta có gừng và hành. Thì gừng và hành nó là có nhiệm vụ bổ trợ cho món gà này nó sẽ thơm ngon hơn rất là nhiều ha. Về phần sốt thì chúng ta có nước tương Nhật Kikkoman, có rượu nấu sake, có mirin. Và phần trang trí thì chúng ta có hành lá, có mè rang. Nào chúng ta cùng bước vào và sơ chế nguyên vật liệu nha. Rồi trước hết thì các bạn sẽ dùng phần dao của mình đó, mình đâm cái phần gà một chút xíu ha. Mục đích mình đâm này là để cho khi mà mình ướp với gừng với lại hành đó, thì cái phần nước gừng và hành nó sẽ dễ dàng nó thấm vào trong phần gà của mình hơn. Gừng thì các bạn cho dùm Cương khoảng một tép gừng như thế này, độ dài khoảng cỡ 3 cm. Mình lấy vỏ ra ha. Hành thì các bạn cho Cương khoảng 1/4 cái hành này ha. Công chuyện tiếp theo chúng ta sẽ mài gừng lên. Theo mình sẽ kiếm một cái phần vải mùng như thế này là mình cho phần gừng của mình lên ha. Đó. Sau đó các bạn sẽ ướp thẳng lên phần gà, bóp lấy nước. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ làm điều tương tự với hành của mình nữa. Đối với phần hành đó, chúng ta cũng mài hết cái chỗ hành nó ra và chúng ta vắt lấy nước ha. Đó, các bạn lưu ý là các bạn trộn đều cái hỗn hợp này cùng với gà, rồi mình sẽ ướp chỗ này khoảng 15 phút nha các bạn. Mình wrap giấy kiến lại và cho vào trong tủ lạnh 15 phút. Sau 15 phút á, thì mình có thể thấy là cái phần nước gừng và nước hành của mình á, nó thấm vào trong gà ha. Thì trước khi mình đem mình chiên á, thì mình có thể mình thấm sơ vào trong khăn giấy một ít nước. Đây, mình thấm nó, đừng để nó quá ướt trước khi mà mình chiên ha. Ok, bây giờ mình sẽ làm nóng chảo của mình lên trước. Mình sẽ cho một ít dầu vào trong ha, khoảng một muỗng canh thôi, một muỗng canh dầu nha. Rồi khi chảo bây giờ dầu nóng rồi á, các bạn hãy cho phần da gà xuống trước. Lửa chúng ta sẽ chỉnh mức medium thôi nha các bạn, lửa vừa thôi, đừng quá cao mà cũng đừng quá thấp. Khi mà nhiệt độ nó bắt đầu nó cao rồi thì mình có thể giảm lửa lại chút xíu ha, đừng để nó bơn cái phần da của mình quá nhanh. Rồi chúng ta chiên cho tới khi mà cái mặt da bên này nó bắt đầu nó chuyển vàng như thế này ha. Sau đó chúng ta lật mặt lại. Và chiên cho tới khi mặt bên kia nó đạt được cái màu sắc tương tự nha. Khi mà mình chiên cái mặt bên kia nó cũng đã vàng rồi á, thì mình sẽ lấy miếng gà này ra khỏi chảo ha. Mình lấy phần dầu thừa ra ngoài. Tiếp theo chúng ta sẽ pha cái sốt teriyaki. Sốt teriyaki thì các bạn lưu ý là mình sẽ cho vào trong đây 2 muỗng canh nước tương Kikkoman, 1 muỗng canh rượu nấu sake, 1 muỗng canh mirin, 1 muỗng canh đường, 2 muỗng canh nước lạnh. Rồi các bạn đánh đều lên cho tan đường ha. Kế đến là mình sẽ chuẩn bị trước phần hành lá. Và mình dùng một phần khăn giấy á, mình lau lại cho sạch cái chảo của mình đó.
Tiếp theo mình cho lại một muỗng cà phê dầu thôi nha. Tiếp theo mình sẽ cho cái miếng gà nãy mình chiên và mình để qua một bên rồi đó vào lại trong chảo. Các bạn nhớ rest miếng gà của mình ở ngoài tầm 30 giây ha. Sau đó các bạn cho lại vào trong chảo với một muỗng dầu và một cái chảo đã sạch. Tiếp theo mình sẽ cho cái phần sốt teriyaki mà mình đã chuẩn bị từ trước á vào trong đây luôn. Và mình mở lửa trung cho tới thấp ha, không để nó quá cao. Và nấu cho tới khi cái phần sốt này là nó sệt lại. Từ từ các bạn cũng có thể thấy là cái phần sốt của mình nó sệt lên ha. Mình muốn sốt của mình phải sệt hơn nữa. Các bạn có thể kiểm tra bằng cách đó các bạn dùng một cái muỗng á, bạn múc phần sốt của mình ha. Và các bạn đổ ra. Khi mà phần sốt của mình á, nó dính vào muỗng đều hơn á, có nghĩa là sốt của mình đã đủ dày. Còn như thế này thì vẫn chưa nha các bạn. Lưu ý là mình không có mở lửa quá lớn nha. Các bạn mà mở lửa quá lớn á, thì mình không có kiểm soát được nhiệt độ á, là đường của mình nó sẽ cháy rất là nhanh và nó làm sốt mình nó sẽ bị đắng. Các bạn nhớ là mình lửa nhỏ cho tới vừa. Rồi kiểm tra sốt của mình như thế này ha. Đó, bây giờ nó cũng đã bắt đầu nó sệt dần dần mình thấy là cũng khá là gần đạt được cái độ sệt mình mong muốn rồi. Một chút xíu nữa thôi ha các bạn ha. Đó, màu bắt đầu nó chuyển cánh dáng rất là đẹp ha. Rất là kích thích thị giác. Các bạn không muốn cái màu này quá tối hoặc là quá sáng. Vừa chuyển màu nâu cánh dáng đẹp là được ha. Các bạn đừng có để sốt nó quá đen. Một số nơi sốt teriyaki nó đen quá là họ đã overcook cái sốt đó rồi ha. Rồi bây giờ là cái sốt này nó đã ok nữa các bạn. Mình sẽ cho các bạn xem. Nó vừa sệt như thế này và nó dính vào trong muỗng như thế này là ok nè ha các bạn. Khi đã được rồi thì chúng ta sẽ tắt lửa và bắt đầu chúng ta chuẩn bị cái dĩa của mình. Hoặc là các bạn có thể dùng phần gà teriyaki này chung với cơm cũng được nha. Mình thì rất là thích ăn teriyaki gà này với cơm. Đối với gà teriyaki á, thì mình dùng chung với cơm rất là phù hợp. Nên Cương đã chuẩn bị sẵn một tô cơm như thế này. Đi cùng là một phần xà lách thì cho dễ ăn thôi. Và mình sẽ cho một ít sốt mè rang lên trên đây. Các bạn nào mà muốn biết cách làm sốt mè rang như thế nào á, thì hãy để lại phần comment bình luận bên dưới. Nếu như nhiều người yêu cầu quá thì tôi cũng sẽ hướng dẫn các bạn làm cái phần sốt mè rang này luôn ha. Ở đây thì Cương làm phần gà nó hơi to. Một phần là do Cương ăn cũng khá là nhiều cho nên Cương... Đó, các bạn có thể thấy ha. Bên trong vừa chín tới như thế này nè. Và nó rất là mọng nước ha các bạn ha. Bây giờ chúng ta sẽ cắt miếng vừa ăn và cho lên trên phần cơm của mình thôi. Đó, trời ơi, tôi cắt tới đâu nó xịt nước tới đó. Chán dễ sợ. Các bạn thấy gà vừa chín tới ha. Rất là ngon. Rất là ngon. Rồi, nhiệm vụ sau cùng của mình đó chính là cho là phần sốt teriyaki nấu cùng với gà hồi nãy trên chảo á. Mình sẽ chan lên trên ha. Chú ý các bạn chan vừa phải vừa ăn thôi ha. Nhiều quá thì nó sẽ làm mặn cái món cơm của mình đó. Nếu thích thì các bạn có thể để riêng một chén ở ngoài để mà mình chấm thơm thêm cái gà nữa. Trang trí lên phần trên của gà teriyaki này bằng một ít mè rang. Mè rang sẽ làm cho món ăn này nó có vị thơm ngon hơn chút xíu ha. Một ít hành lá. Vậy là Cương đã hoàn thành món chicken teriyaki của mình rồi. Chúc các bạn thành công với món ăn này nha. Để Cương ăn thử xem nó ngon như thế nào nha các bạn. Ok, đó một ít cơm chung với lại gà chicken teriyaki như thế này. Gà mềm vừa tới ha. Hương vị ngọt của món của sốt teriyaki. Rất là bắt cơm, càng ăn càng được. Mà ăn cơm ăn trưa ăn tối cũng được chứ. Ăn hoài. Rồi dứt hết tô cơm teriyaki trong chớp mắt. Quá ngon, quá tuyệt vời, quá đơn giản và quá nhanh, dễ làm. Chúc các bạn thành công và làm món ăn này để gây bất ngờ cùng với gia đình mình nha. Ok, hẹn các bạn mỗi thứ Năm và Chủ nhật hàng tuần
Nhớ like, subscribe và share kênh của Cương nha. Và bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại nhé.